Trưa nắng hạ, líu lo đàn chim hót. Bên rặng tre già, kiểu kịch tiếng gió ru. Đó là thi phẩm Giếng Làng Tôi của tác giả Võ Văn Trà, qua phần trình bày của nghệ sĩ Ngọc Sang. Trải lòng giá đón con nước lớn, hương hoa đỏ thắm tỏa rạng lộc vừng. Sương khuya đêm thắm dần đồi cát trắng, cái giếng làng tọa lạc phía dưới chân. Nước giếng thanh ngon như dòng sữa mẹ, ngày lại ngày trang trải khắp làng. Sáng sớm tinh mơ, lòng còn non trẻ, chân nối chân nghe tiếng bước dập mà. Rồi kẻ trước người sau, dân làng lần lượt tắm giặt xôn xao chào nói vui vầy. Vào buổi ban mai, đất trời cao rộng, giếng nước sâu mấy khuôn lớn ngập đầy. Trưa nắng hạ, líu lo đàn chim hót. Bên rặng tre già, kiểu kịch tiếng gió ru. Giếng nằm nghỉ chờ ra luồng nước mới, đợi những đứa con ngoài đồng áng quay về. Trên dãy đê vài đôi gióng liêu xiêu, ngược gió chiều trên đường đi gánh nước. Những cô thôn dập dìu thong thả bước, vai nhịp nhàng oằn gánh nét yêu yêu. Mũi còn thôn nồm chiều răng trời rộng, vài chú diều căng gió vút bay lên. Hãy nghỉ chân cho đôi thùng thôi trao đầu, mỏi vai rồi cổng la săn cũng dần. Từ xa những chiếc xuồng ngan thường đến, phải chăng người tứ xứ hay làng bên? Khách vang lai hay đò thuyền sông bên? Về riêng đây
điều lấy nước để dùng. Thái Dương thượng làng người dân thân thiện, đã cùng nhau uống chung một giếng nguồn như mạch nước khai thông về giọng nói. Bầu sữa mẹ tạo sắc thái con, có những điều rất thường, cũng có điều rất lạ. Trời mùa đông lạnh giá buốt xương ra, hơi nước ấm bốc điều hòa cơ thể. Ai ai một lần ngạo nghễ đã tâm quan, ai một lần uống qua rồi hãy nhớ hương vị nào như nguồn nước nhiệm màu. Mùi cát tinh hoa quyền, mùi mát rượi đấy địa hình một vùng đất thánh linh. Trưa bóng xế nương đình giáo bóng lưới, chiều giặt cờ cát mình ở sân chùa. Bên cạnh con canh nằm nghe dòng chảy, lũ chim sinh tắm dưới nắng ỏi anh. Ôi hỡi ôi chim, thôi xin nhường chỗ, đã đến giờ ta hẹn lại hôm sau. Chim hãy bay mau về nơi ấm tổ, ngày sắp tàn mây gác bóng trắng sao. Như mỗi bức tranh hàng bao thế kỷ, ông cha ta xây dựng từ năm nào, nhắc lại cháu con những điều kỳ vĩ dấu tích xưa, có lưu chút từ hào. Tuổi thơ tôi của một trời kỷ niệm, gắn bó một thời khi đất nước bình đẳng. Tâm hồn nghe u ẩn niềm thương tiếc, cái giếng làng cái giếng làng thăm thiết biết chừng bao. Những đứa con tháng năm xa biển biệt, nay trở về hội ngộ lại quê xưa.
giữa trưa mồ hôi tuôn chẳng ngớt, cúi ghìm lòng ngồi ngậm xót xa đường.